Thị trường bàn phím cơ giờ nó bị làm sao ấy. Con bàn phím cơ có 500k mà lại là cơ gaming, có Rabbit Trigger, thêm cả 3 mod nữa mà gõ cực kỳ ngon, chả khác gì con bàn phím cơ thông thường, led lại là bằng nhôm nữa. Nên là về độ bền thì không có gì phải bàn nữa rồi. 500k mà ngon như thế này thì ăn đứt hơn mấy con một củ. Đây, sao test luôn cho anh em.